Hello các bạn, xin được mình thiếu nên xin tiệm Slam Galaxy. Con này cũng không phải là Slam Galaxy chính thức đâu, nhưng mà mình vì không có màu cho nên là dùng kim tuyến. Nếu mà cái này đủ 30 like thì mình sẽ chỉ các bạn cách làm nha. Chà, bye bye. Nhớ đó, 30 like làm luôn.